Hiện tại ai mà sở hữu cái dòng xe này và còn chăm chút cho nó, còn chăm sóc, còn thêm đồ chơi và chơi chiếc xe này thì thật sự đó là những người đam mê thật sự, có niềm yêu thích thật sự với cái dòng xe này. Riêng đối với mình, xe thì mình không có bán đi, mình chỉ dùng nó, mình chơi nó hoài thôi. Nó cũ thì mình dọn lại tiếp, nó hư thì mình sửa, mình làm lại. Chứ đối với mình, xe thì mình không có khái niệm mình bán đi anh em. Mình chỉ có mua thêm thôi. Bởi vì mình chơi xe không phải là chơi theo phong trào, mình chơi theo chính cái sở thích, cái đam mê của mình.